Rồng sữa, đây là không gian trò chơi do tôi phát minh ra. Ymia. Ghê ghê. Rồng sữa, đừng chạy lung tung, ở đây nguy hiểm lắm. Quá nguy hiểm. Có nguy hiểm phía trước, tôi trước. Cây bắp, ha ha ha. Có nguy hiểm phía trước, tôi sẽ vội trước. Muốn cứu tôi? Đã đánh dấu vị trí xóa. Đừng hèn nhát và hãy đi cùng nhau. Ha ha ha. Tôi lưu.